Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tô màu bức tranh những cành hoa cắm trong một chiếc ấm này. Các bạn cùng mình tô bức tranh này nhé. Những chiếc lá mình tô màu xanh lá cây. Nhị hoa mình tô màu vàng này. Cành hoa mình tô màu đỏ nha. Các bạn nhớ theo dõi hết video để xem thành quả của mình nhé. Vậy là chúng mình đã tô màu xong bức tranh ngày hôm nay rồi đấy. Các bạn hãy cho mình biết ý kiến của các bạn về bức tranh này nhé. Video của mình sẽ dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại các bạn ở những video hướng dẫn tô màu tiếp theo nha. Bye bye.